thay một cái bao tay Hartley cho hệ ga điện, và lắp đặt nó có khó không thì các bạn follow và xem cái video này nhé. Hello mọi người, mình là Tuấn đến từ Fake Rider. Thì ngày hôm nay mình muốn mang cho các bạn là một cái món đồ chơi rất là đáng giá cho một chiếc xe Harley Davidson. Đó chính là cái bao tay Blackwell. Thì cái bao tay Blackwell này là bao tay dành cho ga điện Total by Wire các bạn. Thì khi mà các bạn mua một cái bao tay cho bất kỳ một chiếc xe nào của Harley á, các bạn phải lưu ý là cái xe của mình là ga điện hay là ga dây, và các bạn phải lựa chọn đúng. Ví dụ như chiếc Lowrider S này là ga điện thì chúng ta phải mua là Total by Wire, hoặc là trên cái trang web á, người ta sẽ viết tắt là TBW. Còn Dual Cable là sẽ dành cho những chiếc xe như là Sporter 48, 883 và Dyna. Đó, tránh mua lầm nha các bạn. Để tiến hành quá trình lắp đặt cho một cái bao tay lên một chiếc xe Harley thì chúng ta sẽ cần những dụng cụ gì? Thì đối với một chiếc xe Harley á, các bạn phải lưu ý là những con ốc trên chiếc xe Harley của chúng ta là xài ốc là hệ inch nha các bạn, không phải là hệ mét như những chiếc xe thông dụng như ở Việt Nam. Để mà tháo ra và cũng như thay thế cái bao tay này, chúng ta sẽ cần hai cái đồ nghề. Thứ nhất là cái lục giác 3/16 lục giác nha các bạn, và lục giác bông T25. Thì đối với lục giác á, thì họ sẽ phân ra hệ inch và hệ mét. Thì lục giác chúng ta xài ở đây là 3/16 và cái lục giác bông này là T25. Và ở trong hệ lục giác bông là họ không phân ra hệ inch và hệ mét, nên đâm ra là các bạn có thể mua một bộ lục giác bông rất là dễ dàng. Nhưng mà đối với cái lục giác thường này á, thì các bạn phải mua đúng là hệ inch nha. Để tiến hành quá trình lắp đặt và thay thế cái bao tay bên cùm ga nha, bên này là cùm ga bên tay phải, thì chúng ta đầu tiên là chúng ta sẽ tháo hai con lục giác bông này, sử dụng cây hệ lục giác bông T25 để tháo con ốc phía trên này nha, và con ốc ở dưới đây. Rồi, chỉ hai con ốc thôi. Đó, con ốc trên này và con ốc ở dưới đây. Rồi, sau khi chúng ta đã tháo được con ở lục giác ở trên này và con lục giác bông dưới đây, thì chúng ta sẽ tiến hành nhấc cái housing này ra, cái cover nè, này, đó, rất là dễ dàng luôn. Thì khi mà nhấc cái cover này ra xong á thì nó sẽ lộ ra cái bản mạch này và nó sẽ lộ ra cái cùm ga điện này, và lúc đó chúng ta sẽ nhóm cái phần này ra. Đó, và nếu như trong quá trình mà mình nhóm á là nó sẽ khó khăn cho mình, thì mình sẽ tiếp tục là nhóm tiếp hai con lục giác bông ở phía trên cùm, ở vị trí này và vị trí dưới đây, để là chúng ta dễ dàng hơn. Này, rất là dễ luôn. Đó, chúng ta sẽ nhóm ra và chúng ta sẽ kéo được cái cùm này ra nè. Đó, và lúc đó chúng ta sẽ rút được cái bao tay ra rất là dễ dàng nha. Rồi, đây là cái sensor ga điện nè. Còn đối với ga dây thì chúng ta thường sẽ thấy hai cái cọng dây nó đi xuống đây nè để kéo cái bướm ga dưới này. Nhưng mà với ga điện là họ sẽ sử dụng cái sensor và thuật toán đối với ECM để mà quyết định quá trình phun xăng. Nên việc lựa chọn là cái bao tay cho cái xe của mình chúng ta phải mua đúng để tránh nhầm lẫn. Và tiếp theo là chúng ta sẽ mở cái sản phẩm của chúng ta ra. Thì ở trong này á là chúng ta sẽ có hai cái bao tay nha các bạn. Thì việc đầu tiên là chúng ta phải xác định được là bên nào là bên của cùm ga và bên nào là bên của cùm côn. Thì nó rất là đơn giản thôi. Vì các bạn để ý nè, cái sensor ga điện chúng ta ở đây có những cái bước răng. Thì đối với bên cái bao tay mỏng ga thì khi mà các bạn soi vô trong này, các bạn sẽ thấy những cái răng để mà khi mà chúng ta cài cái này vô và nó sẽ khớp với những cái này. Còn đối với bên cùm côn á thì là cái mặt tròn này nè, nó sẽ có một cái mặt khuyết và mặt cao hơn. Đó, để cho chúng ta cài vô lại trong cái cùm để mà nó không bị ruột ra. Còn bên cùm ga thì nó sẽ là một hình tròn chẵn luôn. Sau khi xác định được bên nào là bên bao tay cùm ga và bên nào là bên bao tay cùm côn thì chúng ta sẽ tiến hành lắp đặt. Thì việc đầu tiên là chúng ta sẽ gắn cái bao tay này vô đây như thế này. Đó, và khi mà nó đã vô khớp rồi á thì chúng ta sẽ thử kéo và nhả ra, kéo nhả ra, nó rất là nhẹ nhàng nha. Và lúc đó ở đây có một cái điều lưu ý là ở trên cùm của chúng ta nè, tại vị trí này
đó, nó có hai cái phần khất, thì chúng ta phải cài cái phần khất đó vô trong cái khe của cái mạch cùm của chúng ta, thì lúc đó là cái mạch cùm này nó sẽ hỗ trợ là giữ cái bao tay nó không có bị ruột ra, đó như thế này. Đó, đây rồi, khi mình giữ lên đây mình kéo ra, bao tay rất là khó ra luôn. Đó, nó sẽ cài lại, và khi mà chúng ta lắp cái cover này lên, nó sẽ chốt cái bao tay này lại và không làm cái bao tay chúng ta bị ruột ra. Sau khi chúng ta đã cài được cái phần này vô trong này và cái bao tay chúng ta sẽ không có bị ruột ra nè, thì tiếp theo chúng ta sẽ tiến hành lắp đặt lại cái cover này. Đây, cái cover của cái cùm bên này là chúng ta chỉ có việc đặt vô và siết trả lại hai con ốc ngay vị trí ban đầu mà lúc ban đầu chúng ta tháo ra, là con ốc phía trên này đây và con ốc ở dưới đây. Và các bạn lưu ý là siết vừa tay thôi nha, không có cần siết chặt quá đâu. Rồi, sau khi chúng ta siết được hai con ốc này trả về đúng vị trí của nó, thì chúng ta sẽ siết tiếp hai con ốc ngay cặp cùm để tránh cho cái cùm của chúng ta gù, thì rất là nguy hiểm trong quá trình di chuyển nha. Hai con ốc này nữa là xong. Sau khi lắp đặt xong bên cùm ga thì chúng ta sẽ tiến tới là làm thay cái bao tay ở bên cùm côn. Thì đối với cái việc thay bao tay bên cùm côn á, nó cũng tương tự như việc thay cái bao tay bên cùm ga, là chúng ta vẫn mở hai con ốc lục giác bông T25 ở vị trí phía trên và vị trí phía dưới này. Đó, vẫn là hai vị trí này, và nhấc cái nắp cover của cái cụm điều khiển của chúng ta ra là chúng ta có thể lộ ra được cái phần này rồi. Sau khi loại bỏ được hai con ốc phía trên này và phía dưới này thì chúng ta sẽ rất là dễ dàng nhấc cái cụm này ra và để lộ ra cái bản mạch của cái hệ thống điều khiển và cũng như là cái bao tay. Cái bao tay này như mình đã nói ở ban đầu là nó có mặt khuyết và một mặt thụt vô bên trong. Thì cái mặt này nó có một cái lợi ích là chốt cái ống ga của chúng ta không có bị xê dịch ra bên ngoài. Và để loại bỏ cái ống ga này chúng ta chỉ cần xoay đây, xoay cái mặt lõm này nè, nó đi xuống và lộ cái mặt khuyết lên đấy, và chúng ta sẽ kéo cái cùm này chút xíu xuống chút xíu và chúng ta sẽ dễ dàng loại bỏ cái ống ga cải lương này ra. Sau khi loại bỏ cái bao tay phong cách Ferrari thì chúng ta sẽ thay bằng cái bao tay hãng Litwell. Ở đây là chúng ta sẽ có một cái vần nó sẽ nhô lên và phần sẽ hõm vô. Đối với phần nhô lên này nè, chúng ta sẽ bỏ lại vào trong ghi đông ở cái mặt này trước, và sau đó chúng ta sẽ tiến hành xoay cái phần này quay xuống, cái phần nhô ra nè quay xuống, là nó sẽ chốt lại trong cái vị trí của cái bảng điều khiển cùm trên ghi đông. Nó sẽ hạn chế cho cái bao tay chúng ta bị rơ ra. Bây giờ mình sẽ gắn vô nha. Đây, mình sẽ quay cái mặt cao nhất lên phía trên và mình tiến hành đẩy vô ha. Đây, lúc đẩy vô thì các bạn cũng nên kéo cặp cùm xuống chút xíu. Rồi sau khi đẩy vô rồi tại vị trí này các bạn sẽ xoay cái bao tay lại. Đó, và khi xoay cái bao tay này lại nè, nó hạn chế cái bao tay chúng ta bị ruột ra đó. Đó. Và cái chuyện mà rơ của bao tay này thì chúng ta sẽ sau khi lắp đặt xong cái cụm này, chúng ta sẽ gắn một cái mình gọi là end bar, cái mình hay gọi là cục gù á, gù tay lái á, thì nó sẽ chốt vào phần này và hạn chế cho cái bao tay chúng ta bị rơi như thế này. Sau khi chúng ta đã chốt được cái bao tay này tại cái vị trí cùm này, và chúng ta sẽ lắp đặt lại cái cụm cover này lên trên cái cụm công tắc đây. Rồi, sau khi chúng ta định hình được các khớp và nó sẽ liên lạc với nhau thì chúng ta sẽ gắn trả lại hai con ốc lục giác bông T25 vô vị trí phía trên và vị trí phía dưới để đóng cái cùm này lại. Rồi, sau khi lắp đặt xong cái nắp cover này và cái bao tay vô trong cái hệ thống ghi đông của chúng ta, thì tiếp tới là chúng ta sẽ lắp đặt cái mình gọi hồi nãy là end bar, cái này gọi là cái gù ghi đông á. Thì đối với nhà Blitwell á, thì họ thiết kế cái cục này mục đích là khi mà chúng ta siết vô nó sẽ nở ra như thế này các bạn. Đó, nó sẽ trượt lên và nở ra.
thì lúc đó là nó sẽ giữ cái cụm cái gù này nó không có bị chạy ra, và cũng như là nó hỗ trợ cho cái việc chốt cái bao tay lại nó không còn bị rơ như thế này nữa. Đó, hiện tại là bây giờ là mình chưa gắn thì nó đang rơ nè. Đó, và khi mà siết á thì mình sẽ bỏ nhét cái này vào đây, rồi chúng ta sẽ ấn mạnh vô rồi, và lúc này là chúng ta sẽ dùng cái lục giác nha, lục giác hệ inch 3/16 đó để siết vô con ốc này, và lấy một cái móng tay nè chúng ta sẽ chốt lại ở đây, và khi siết á thì nó sẽ hỗ trợ cho chúng ta giữ lại con ốc. Đây chúng ta sẽ siết này, siết rồi. Khi mà siết chặt rồi nè, đây mình kéo cái bao tay ra này, nó hết rơ hẳn luôn, và lúc đó là chúng ta gần như là đã hoàn tất xong cái quá trình lắp đặt cái bao tay Litwell này lên chiếc Harley Lowrider S. Sau khi chúng ta lắp đặt xong cái bao tay này thì việc tiếp theo là chúng ta sẽ kiểm tra thử coi là trong quá trình lắp đặt chúng ta có xảy ra một cái sơ suất nào đó không, hoặc là trong quá trình mà chúng ta lắp đặt là có gây ra vấn đề là kẹt bao tay hay là nó như thế nào mà ảnh hưởng tới khả năng vận hành hay không. Thì việc đầu tiên chúng ta vẫn là test cái ống ga trước. Đó, lên ga và thả ra từ từ, lên ga thả ra từ từ. Nếu cái ống ga này nó trả ra một cách tự nhiên thì coi như là cái việc lắp đặt cái bao tay này gần như là hoàn chỉnh. Còn nếu như khi mà chúng ta vặn lên mà chúng ta thả ra từ từ mà nó không trả lại về vị trí ban đầu thì đồng nghĩa với việc là nó đang bị kẹt một cái khất nào đó hoặc là một vấn đề gì đó, là nó sẽ không nhả ra được cái ống ga, thì khi mà chúng ta chạy ở ngoài đường nó sẽ gây hiện tượng kẹt ga, nó rất là nguy hiểm. Và các bạn lưu ý nha, khi mà test cái bao tay chúng ta không nên test thả ra như vậy rồi buông hẳn cái tay ra luôn để cho cái ống ga nó trả lại luôn. Tại vì khi mà làm như vậy thì nó sẽ ảnh hưởng tới cái sensor ga điện trong này, là nó có thể gây thiệt hại cho các bạn một số tiền rất là lớn để mà thay cái sensor này. Thì chúng ta chỉ có nhả ga lên và nhả tay ra từ từ và cho cái ống ga nó trả lại từ từ thôi. Đó, chứ đừng có thả ga xong buông ga, thả ga buông ga, nó sẽ hư cái sensor này. Sau khi kiểm tra hết mọi thứ và đảm bảo mọi thứ là hoạt động hoàn hảo thì việc tiếp theo là chúng ta sẽ chỉnh gương lại, rồi chỉnh gương trái bên phải, rồi sau đó kiểm tra coi là cảm giác lái thấy ok không, cầm cái bao tay mới nó có sướng hơn cái bao tay Ferrari không các bạn. Đó, sướng hơn nhiều. Rồi, và sau đó là đèn máy lên và ride một vòng thôi. Rồi đi test bao, hello anh em Funky Rider nè, Funky Rider mệt quá rồi anh em ạ. đó. Rồi từ từ nè, sao anh trai, ngon không? Ngon Quá ngon luôn. bao khích không anh? Bao khích Quá đã luôn. Rồi bây giờ tới phần tiếp theo. Bởi mắc quá mà hả, gì nữa vậy? ý. Được mấy em, Nói chung là cả cuộc đời này không thoát được kiếp cải lương. Vừa mới gọi là gì ta, tháo cái bao tay mang phong cách Ferrari ra thì màu đỏ nè, giờ lại chơi gắt chân màu đỏ, mà trong khi cái xe không có gì màu đỏ hết trơn á. Này còn cái sticker màu đỏ. Có sticker màu đỏ. Vừa dán ngày hôm qua, tại vì là ông gọi là ông sắp đặt trước rồi, dán ngày màu đỏ là để anh em nó Có cái gì để nó nổi bật chứ. Đây có được cọng dây tăng áp, dây mobile nè, dây mobile màu đỏ của Screaming Go nè. Đó, quá trời quá đất không. Rồi nữa hành nữa nè mấy bạn. nói chung ấy, anh Minh là cái gì mà vừa bóng vừa đỏ là anh Minh thích. Rồi xong luôn, chán thì đây gác chân Alanes, hình như mẫu này là model 2021 mới nhất nè. Đó. Đây, cầm nho. Rồi. Đây mình làm PC. Đây bàn cải lương Trần Hữu Trang, chán thiệt. Rồi ok, lại lắp đặt nữa thôi. Lắp đâu ấy?